chào, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu về khóa C2800T, khóa điện tử sử dụng mật mã để mở khóa. Thì trong một hộp khóa sẽ bao gồm phần vấu khóa, các ốc lắp khóa, phần mặt trước và phần mặt sau. Thì phần mặt trước sẽ có thiết kế bằng phím ẩn cộng với khung viền inox thép không rỉ. Ở phía sau sẽ có khu vực để reset khóa và kết nối giữa mặt trước với mặt sau. Ở mặt sau chúng ta sẽ có khay pin gồm 4 pin 2A sẽ cấp nguồn cho khóa đủ để hoạt động trong 30.000 lần mở. Phía sau sẽ có một dây tín hiệu để kết nối mặt sau và mặt trước. Khóa sẽ phù hợp để lắp lên cửa gỗ có độ dày từ 12 đến 22 mm với hai chế độ hoạt động là cá nhân và công cộng. Nếu bạn có nhu cầu về khóa C2800T có thể liên hệ với hotline hoặc là website của